đó dòng mạnh để xài hai dòng luôn. Nó có một số cái hơi cái này mình đun. Còn cái lò halogen này thì nó cũng giống như bả đó lực. Ví dụ cái này giờ nhiệt độ nó là 160 và nhiệt độ là nhiệt độ chờ. Ví dụ bật lên không tăng phải chạy 160 ngắt. Là cái này đánh được đó. Đó, xong rồi gì em giữ khoảng 5 đến 10 giây. Ngồi nữa nó nóng cái 5 đến 10 giây xong đúng không? Anh muốn cho nó đun á là anh bật xuống đây, nhấn vô, bật xuống, nó đã đun. 160 độ là chế độ chờ. Bây giờ anh muốn cho nó mau chiên gà gì á, anh muốn tăng lên bao nhiêu độ á, ví dụ 170, 280, 190, 200 gì đó, tới đó nó ngắt, nó tự đun, tới đó ngắt tự tắt xong tự đun lại. Còn chế độ chờ thì anh trả gì 160, nó anh trả về đây, nó là nó chờ, nó không đun nữa, nó không đun nữa mà để chính là cái lửa mồi thôi. Còn tắt thì anh trả về đây là tắt. Rồi 160 là trả lại như ban đầu.